Hello, xin chào bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Sun Studio. Và đây chính là Samsung Galaxy Fold, một chiếc điện thoại đang được định giá ra một cái mức giá mình cảm thấy là nó rất cao, thậm chí là nó là một trong những chiếc điện thoại đắt nhất trong cái thị trường chính hãng tại Việt Nam, 50 triệu đồng. Và trong video này mình sẽ gửi đến các bạn bài đánh giá cũng như là chia sẻ với các bạn những cái điểm được và những điểm chưa được, hay nói cách khác, khi mà các bạn bỏ ra 50 triệu đồng mua chiếc Samsung Galaxy Fold này, chúng ta sẽ được gì và mất gì nhá. Cái điểm trừ đầu tiên đó chính là về cái mở khóa, và cụ thể đó chính là mở khóa bằng vân tay. Khi mà chiếc điện thoại này của chúng ta sẽ được thiết kế dạng, mình nhớ không nhầm thì đây là lần đầu tiên Samsung làm như vậy. Tức là chúng ta sẽ có một nút nguồn riêng và cái cảm biến vân tay riêng ở đây, phần cạnh hông này nè. Và cái tiết diện nó khá là nhỏ. Và ngoài ra thì cái cảm giác mình thích cái kiểu là tích hợp luôn thẳng vào phía nguồn ấy. Chúng ta chạm vào phát mở luôn thì nó ok. Đây để chúng ta để chạm vào đây một cái, xong rồi phía nguồn ở trên thì nó hơi bất tiện hơn một chút. Cái điểm trừ thứ hai đó chính là về phần màn hình, và cụ thể đó chính là cái khả năng hoàn thiện. Khi mà chúng ta sẽ có một cái rãnh ở giữa này, khi mà các bạn nhìn ngang này thì có thể nhìn thấy rất là rõ nét. Và khi mà chúng ta vuốt qua ngang này thì cũng có thể là cảm nhận được cái độ nó bị chênh lệch đó. Và đối với một chiếc điện thoại lên tới là 50 triệu đồng thì người dùng ta có quyền đòi hỏi là Samsung hoàn thiện một cách tuyệt vời hơn. Cái điểm trừ nho nhỏ thứ ba mà trong quá trình trải nghiệm mà mình cảm thấy đó chính là nó sẽ chỉ có hệ thống loa kép ở phía một bên màn hình thôi. Mà theo thói quen của người dùng ta ấy, khi mà chúng ta xoay video, xoay ngang ấy thì sẽ xoay ngang như này, thì vô tình chúng ta lại bịt luôn vào phần loa ngoài. Đấy, nó khá là bất tiện. Và khi mà sử dụng chiếc Samsung Galaxy Fold này thì mình sẽ phải học dần cái thói quen, đó chính là khi mà xoay video ngang ấy, chúng ta sẽ phải xoay theo từ trái qua phải. Đấy, thì ở lúc đó thì loa nó mới phát ở trên này thì chúng ta nghe nó mới thực sự ok. Điểm trừ cuối cùng trên chiếc Samsung Galaxy Fold này đó chính là sự hoàn thiện về phần mềm. Cụ thể đó chính là cái thao tác khi mà chúng ta chuyển qua chuyển lại giữa hai màn hình. Ví dụ như là chúng ta đang xem Facebook ở trên cái màn hình lớn này nhá, nó rõ ràng là nó to như này. Nhưng mà khi chúng ta gập lại thì nhìn cái bức ảnh này nó sẽ bị scale lại. Nó bị cắt đi mất cái phần thông tin xung quanh, nên là mình cảm thấy nó khá là bất tiện. Và đây chính là một cái điểm trừ về phần mềm. Tiếp theo nữa đó chính là cái thao tác khi mà chúng ta chơi game ấy, thì hình ảnh nó sẽ bị lùn đi. Tại vì đơn thuần ấy, nó sẽ bị kéo sang về bề ngang. Các bạn thử tưởng tượng là những chiếc điện thoại thông thường của mình nhé, thì nó sẽ là tỷ lệ là 18:9 chẳng hạn. Thì chiều cao của nó bằng nhau đúng không? Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ có một cái màn hình tỷ lệ là 4:3, chiều cao thì bằng nhau. Nhưng mà ở xung quanh này thì chúng ta sẽ phải scale theo chiều ngang, nên là vô hình chung làm cho nhân vật của chúng ta sẽ bị lùn đi. Và cái cảm giác nó trở nên bất tiện hơn khi mà chúng ta chơi những cái tựa game mà nó theo chiều dọc. Và đơn thuần chúng ta chơi cả những tựa game theo chiều ngang thì cũng bị như vậy. Ví dụ như là tựa game PUBG, lúc đấy thì người chúng ta kiểu lùn đi ấy. Và không gian của chúng ta nó không kéo theo chiều ngang để chúng ta có thể nhìn được xung quanh, mà nó lại kéo theo chiều dọc, tức là chúng ta nhìn lên trời được nhiều hơn. Và đó là những cái điểm trừ trên chiếc Samsung Galaxy Fold. Sau mấy ngày trải nghiệm thì đổi lại thì mình cũng cảm thấy là chiếc Samsung Galaxy Fold này cũng có khá là nhiều điểm cộng, khiến cho người dùng ta nên phân vân. Thứ nhất đó chính là thiết kế thời thượng, gập mở, gập mở. Thì đây chính là chiếc điện thoại đầu tiên được bán ra chính hãng tại thị trường Việt Nam với cơ chế gập mở. Chúng ta sẽ có hai màn hình trong và màn hình ngoài. Màn hình ngoài nó sẽ cho chúng ta một cái không gian nhỏ bé vừa vặn trong lòng bàn tay. Chúng ta có thể thao tác vuốt chạm bằng một tay rất là thuận tiện. Đối với các bạn đi ngoài đường, các bạn có thể nhẹ nhàng cầm đưa lên này, cầm nó rất là thuận tiện nhé. Điểm cộng thứ hai đó chính đến về cái sự hoàn thiện và cái cảm giác cầm nắm của nó rất là tốt. Tại vì là đối với những chiếc điện thoại thông minh ở hiện tại thì các bạn có thể thấy rằng nó đa phần nó sẽ to về chiều ngang. Đây, mình sẽ không thể ôm trọn được tay vào cái chiếc điện thoại này. Đấy. Trong khi đó đối với chiếc Samsung Galaxy Fold này, nguyên cả cụm luôn. Đó.
Điểm cộng tiếp theo nữa trên chiếc Samsung Galaxy Fold này đó chính là chúng ta sẽ có hiệu năng vô cùng mạnh mẽ. Cái điều này là điều đương nhiên rồi, tại vì đối với một chiếc điện thoại cao cấp và đầu bảng thì cái hiệu năng của nó cũng phải tương tự như vậy. Chúng ta sẽ được trang bị con chip Snapdragon 855 cùng với bộ nhớ RAM là 12GB. Cấu hình này thì nó sẽ tương tự như là chiếc Samsung Galaxy Note 10 Plus phiên bản thị trường Mỹ. Đấy. Thì với cái cấu hình như vậy thì mình thấy rằng là chiếc điện thoại Samsung Galaxy Note 10 Plus đáp ứng nhu cầu trải nghiệm rất tốt. Và với 12GB RAM thì kết hợp với cái màn hình lớn như này, chúng ta sẽ có thể là thực hiện đồng thời nhiều cái tác vụ trên một cái màn hình, nó cực kỳ đã luôn. Điểm cộng tiếp theo nữa đó chính là đi kèm trong hộp ấy, chúng ta sẽ được tặng kèm cái ốp này này. Đấy. Ốp này thấy Samsung quảng cáo đó chính là nó được hoàn thiện từ carbon luôn ấy. Một cái chất mà nó rất là đắt và độ hoàn thiện của nó rất là cao. Nên là trong quá trình trải nghiệm của mình thì mình cũng phần nào yên tâm hơn. Đấy. Thì đây, ví dụ như này. Nó cầm nắm, ui, nó kiểu nó rất là ôm tay luôn các bạn ạ. Nó đã lắm. Điểm cộng tiếp theo trên chiếc Samsung Galaxy Fold này đó chính là chúng ta sẽ có camera vô cùng ấn tượng. Cụ thể thì nó sẽ được trang bị cụm camera sau này. Khi mà mở ra ấy, đó chính là cụm camera của chiếc Samsung Galaxy Note 10 Plus, bao gồm ống kính chính này, ống kính góc rộng và ống kính tele. Và rất tiếc là chiếc điện thoại này của chúng ta thì sẽ không được trang bị cái ống kính TOF, nhưng mà vẫn sẽ có cái khả năng quay video lấy nét động tương tự như là chiếc Galaxy Note 10. Về phần camera trước thì chúng ta sẽ có ống kính camera kép, độ phân giải sẽ là 10 và 8 megapixel. Còn ống kính khi mà chúng ta gập lại có thêm một ống kính nữa là độ phân giải là 10 megapixel. Và với nhu cầu trải nghiệm của mình thì Samsung Galaxy Fold này nó đáp ứng rất tốt về trải nghiệm về phần camera. Đến đây thì mình lại phát hiện ra một vài cái điểm trừ mà mình lại chưa liệt kê ra các bạn. Ví dụ như là chúng ta sẽ có cái điểm trừ về phần jack cắm tai nghe 3.5mm. Đấy, cái thứ mà vốn anh em chúng ta bây giờ vẫn đang quan tâm khá là nhiều thì chiếc điện thoại này không có này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có thời lượng pin không thực sự tốt, tại vì nó chỉ có là 4380 mAh. Và ngoài ra điểm trừ nữa đó chính là nó lại không hỗ trợ sạc nhanh công suất lớn, nó chỉ có hỗ trợ là 15W mà thôi. Nên là chúng ta cũng phải mất khá thời gian để có thể sạc vào. Trong khi đó thì cái chiếc điện thoại này chỉ trụ được vào khoảng là 1 ngày đối với nhu cầu trải nghiệm cơ bản như mình. Tập trung lại thì mình đã chia sẻ với bạn về những cái điểm trừ và điểm cộng trên chiếc Samsung Galaxy Fold. Thì có thể thấy rằng là với một chiếc điện thoại 50 triệu đồng thì rõ ràng các bạn có thể thấy rằng những cái điểm trừ của mình nêu ra khá là nhiều. Tại vì là yêu cầu của mình khá là cao với một chiếc điện thoại cao cấp như vậy. Nhưng mà với những cái điểm cộng mình đã kể trên thì các bạn thấy sao? Liệu nó có chan hòa được những cái điểm trừ đi kia hay không? Và các bạn có mua chiếc Samsung Galaxy Fold này hay không thì hãy cùng nhau chia sẻ ý kiến của mình ở phía phần bình luận nhá. Mình thì chắc chắn là mình sẽ không mua rồi, tại vì một phần mức giá nó cao, không phù hợp với mình. Còn ngoài ra thì cũng có một vài điểm trừ mình vẫn chưa thực sự chấp nhận được. Còn các bạn thế nào thì hãy cùng nhau chia sẻ ý kiến của mình ở phía phần bình luận nhá. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.